bán cho bà Bất Kỳ nó vậy. Bà Bất Kỳ cái nó dài. Đi ca, đi ca. Yeah. Yeah. Excuse me. Want to buy something? So sir, make one there, sir. Okay, new one. Jeg kiggede op. Gucci bag. You get the little Gucci bag. Yeah. And she wanted iPad. 거기는 Okay, how many that you want? I will call for you. 150. Cái gì vậy? lấy cái bịt bọc cho nó đi. Lấy cái nó cho nó với lấy cái này. Đó rồi. Đó. Cái này tôi gọi các bạn. Đáng cạnh luôn. Để sao bạn sợ nó ném luôn. Qua đây con. Qua đây. Qua đây. Các bạn có mấy nhựa? Cảnh thằng quay.
Pour le prix des